Thường thì chúng ta hay mặc định Việt Nam là một quốc gia nông nghiệp, công nghiệp đang phát triển. Nào là cà phê, nào là điện thoại, nào là dệt may. Nhưng có một nguồn thu từng nuôi cả nền kinh tế suốt hàng chục năm trời mà ít người nhìn thấy, đó là dầu khí. Chỉ riêng dầu thô, Việt Nam đã khai thác hơn 400 triệu tấn trong lịch sử, tương đương hàng trăm tỷ đô la Mỹ nếu quy đổi theo giá trị thị trường quốc tế. Có những giai đoạn cao điểm, dầu khí đóng góp từ 20 đến 25% ngân sách nhà nước, tức là cứ 4 đồng chi tiêu thì có 1 đồng đến từ lòng biển. Điều thú vị là toàn bộ câu chuyện này lại diễn ra cách đất liền hàng trăm km hay gần thì cũng hàng chục km, nơi có những giàn khoan đứng giữa sóng gió ngày đêm. Và bạn có biết rằng ở tờ tiền nào của Việt Nam cũng in hình một giàn khoan hay không? Phần lớn các mỏ dầu lớn của Việt Nam thì đều nằm ở phía nam của nước ta, tập trung tại hai vùng địa chất quan trọng được gọi là bể Cửu Long và bể Nam Côn Sơn. Gọi là bể thì phải lớn rồi. Bể Cửu Long có thể coi là trái tim dầu khí của cả Việt Nam, nằm ngoài khơi Đông Nam, kéo dài từ vùng biển Bà Rịa Vũng Tàu ra xa khoảng 50 cho đến 200 km. Diện tích của bể này ước tính vào khoảng 25 cho đến 30.000 km vuông, tức là bằng diện tích của một tỉnh lớn và cũng tương ứng với diện tích của một quốc gia cỡ nhỏ. Điều quan trọng không chỉ là diện tích mà là mật độ mỏ cực cao. Hàng loạt mỏ dầu lớn của Việt Nam như là Bạch Hổ, Rạng Đông và Cụm Sư Tử thì đều nằm ở cái bể Cửu Long này. Điểm đặc biệt của bể Cửu Long này đó là cấu trúc địa chất hiếm có khó tìm, với dầu nằm trong cái lớp đá rất dễ để khai thác và lại còn nằm gần bờ nữa, nước không quá sâu nên điều kiện để lấy dầu là rất thuận lợi. Nên khu vực này đã được khai thác rất mạnh từ những năm 1980 cho đến nay. Có thể nói phần lớn gia tài dầu khí của Việt Nam tích lũy hàng chục năm qua đều đến từ khu vực bể Cửu Long. Nếu mà bể Cửu Long tương đối gần thì bể Nam Côn Sơn lại là một kho báu ngoài đại dương. Bể này nằm xa hơn về phía đông nam, cách bờ từ 200 đến 400 km với diện tích lớn hơn đáng kể và khoảng từ 80.000 cho đến 100.000 km vuông. Như vậy là tương ứng với khoảng hơn 1/4 diện tích của Việt Nam rồi và rộng gấp 3 đến 4 lần bể Cửu Long. Đây là một trong những bể trầm tích lớn nhất của Việt Nam. Tuy nhiên cái khó của Nam Côn Sơn đó là nằm ở những vùng nước sâu, địa chất phức tạp và điều kiện thời tiết thì khắc nghiệt hơn nhiều. Chính vì vậy, dù có tiềm năng rất lớn, đặc biệt là về khí tự nhiên, việc khai thác lại khó và tốn kém hơn. Những mỏ như Đại Hùng hay các dự án khí lớn đều nằm trong khu vực này, đóng vai trò cực kỳ quan trọng trong việc cung cấp khí cho các nhà máy điện ở miền Nam. Nhìn vào thì có thể thấy những mỏ dầu lớn nhất của Việt Nam đều tập trung ở hai nơi, hoặc là Cửu Long, nơi kiếm tiền nhanh dễ khai thác, hoặc là Nam Côn Sơn, nơi giàu tiềm năng nhưng cần công nghệ và vốn lớn để khai thác. Bây giờ hãy đi chi tiết đến top những mỏ dầu lớn nhất của Việt Nam và khi nào thì Việt Nam sẽ cạn kiệt dầu mỏ. Số 1 đó chính là mỏ Bạch Hổ. Nhắc đến dầu khí Việt Nam mà không nói đến Bạch Hổ thì giống như nói đến bóng đá mà bỏ qua World Cup. Đây là mỏ dầu lớn nhất trong lịch sử khai thác của Việt Nam, nằm ngoài khơi Vũng Tàu khoảng 145 km và được đưa vào khai thác từ năm 1986. Điều khiến mỏ Bạch Hổ trở nên đặc biệt không chỉ nằm ở trữ lượng hơn 500 triệu tấn dầu mà còn nằm ở cấu trúc địa chất cực kỳ hiếm. Thay vì nằm trong đá trầm tích như phần lớn các mỏ dầu trên thế giới, dầu ở đây lại nằm trong đá móng granite nứt nẻ. Tức là với giới địa chất, điều này có vẻ là phi logic. Trước đó, rất ít ai tin rằng có thể khai thác dầu hiệu quả từ loại đá này. Chính vì vậy, khi Bạch Hổ được khai thác thành công, nó không chỉ mang lại tiền mà còn mang lại danh tiếng khoa học cho ngành dầu khí Việt Nam trên bản đồ thế giới. Trong cái giai đoạn đỉnh cao, mỏ này đạt sản lượng hơn 12 triệu tấn mỗi năm, tương ứng với khoảng 240.000 thùng mỗi ngày. Nếu ví von cho dễ hình dung, lượng dầu đó đủ để cung cấp nhiên liệu cho hàng triệu phương tiện vận hành liên tục trong một thời gian rất dài. Suốt hơn 3 thập kỷ, Bạch Hổ không chỉ là mỏ dầu mà còn là xương sống của ngành năng lượng Việt Nam. Nó giống như một cây rút tiền khổng lồ đặt dưới đáy biển, đều đặn bơm tiền về đất liền. Số 2 đó là mỏ Hải Sư Vàng, một phát hiện mới của năm nay. Nếu Bạch Hổ đại diện cho quá khứ huy hoàng thì Hải Sư Vàng chính là biểu tượng của tương lai. Đầu năm 2026, công ty Murphy Oil công bố kết quả thẩm lượng cực kỳ khả quan tại mỏ Hải Sư Vàng với trữ lượng ước tính từ 170 đến hơn 430 triệu thùng dầu quy đổi. Con số này thì tuy chưa vượt Bạch Hổ nhưng lại xuất hiện trong bối cảnh rất đặc biệt. Đó là trong khoảng 10 năm gần đây, sản lượng dầu của Việt Nam liên tục suy giảm do các mỏ lớn đã qua thời kỳ đỉnh cao. Điều đó khiến ngành dầu khí đứng trước áp lực phải tìm ra những nguồn mới để duy trì sản lượng. Và Hải Sư Vàng xuất hiện giống như một cú nổ đúng lúc. Theo nhiều đánh giá quốc tế, đây có thể là phát hiện dầu khí lớn nhất Đông Nam Á trong khoảng 2 thập kỷ gần đây. Điều này không chỉ giúp tăng trữ lượng mà còn có ý nghĩa tâm lý rất lớn, chứng minh rằng thềm lục địa Việt Nam vẫn còn tiềm năng chưa khai phá hết.
Nếu được triển khai đúng cách, hải sư vàng có thể đóng vai trò như một bạch hổ thế hệ mới, giúp kéo dài vòng đời của ngành dầu khí Việt Nam thêm nhiều năm nữa. Số 3 đó là cụm mỏ sư tử. Cụm tức là phải gồm có nhiều sư tử rồi. Thì cụm mỏ sư tử này gồm có nhiều mỏ, ví dụ như là sư tử đen, sư tử vàng, sư tử trắng, rồi là sư tử nâu, rất nhiều màu khác nhau. Nếu bạch hổ là một siêu sao thì cụm sư tử giống như một đội bóng mạnh đồng đều, mỗi người gánh một phần nhiệm vụ. Sư tử đen là mỏ khai thác sớm nhất, bắt đầu từ năm 2003 với sản lượng ban đầu khoảng 60.000 thùng mỗi ngày. Đây là một con số rất lớn trong bối cảnh Việt Nam lúc đó đang mở rộng khai thác ngoài khơi. Sau đó thì sư tử vàng tiếp tục được đưa vào khai thác với cơ sở hạ tầng hiện đại, bao gồm cả hệ thống trực thăng phục vụ vận hành. Sư tử trắng lại mang một đặc điểm khác, khi vừa có dầu vừa có khí, với trữ lượng khoảng 300 triệu thùng dầu và 3 đến 4 tỷ mét khối khí. Điều này giúp tối ưu hóa giá trị khai thác vì khí có thể được đưa vào bờ để phục vụ sản xuất điện và công nghiệp. Trong khi đó, sư tử nâu lại gây ấn tượng mạnh ngay từ khi phát hiện với dòng dầu phun tự nhiên rất mạnh, giống như là đào trúng điểm mạch vậy. Nhờ sự kết hợp của nhiều mỏ, nhiều sư tử thì cái cụm sư tử này đã trở thành một nguồn cung ổn định, giúp duy trì sản lượng quốc gia trong giai đoạn sau khi bạch hổ bắt đầu suy giảm. Trữ lượng dầu lớn thứ tư của Việt Nam đó là mỏ Đại Hùng. Đại Hùng là một trong những mỏ dầu đặc biệt nhất của Việt Nam, không phải vì dễ khai thác mà vì cực kỳ khó khai thác. Mỏ này thì nằm ở bể Nam Côn Sơn, cách bờ 250 cây số, trong một vùng nước sâu với điều kiện thời tiết khắc nghiệt, sóng lớn và bão thường xuyên. Được phát hiện từ năm 1988 nhưng việc khai thác gặp rất nhiều khó khăn do chi phí cao và điều kiện kỹ thuật phức tạp. Nếu so sánh cho dễ hiểu thì bạch hổ giống như chúng ta đến một cái khu vực ở đồng bằng, còn Đại Hùng giống như kiểu là cái lên miền núi và cao nguyên. Tất nhiên ở đây là chỉ so sánh với đất liền thôi. Muốn khai thác được phải đầu tư rất lớn và chấp nhận rủi ro cao hơn nhiều. Nhưng chính những mỏ như Đại Hùng lại thể hiện năng lực kỹ thuật và cái quyết tâm của ngành dầu khí Việt Nam. Số 5 đó là mỏ Rạng Đông. Rạng Đông là một mỏ dầu ít được nhắc đến trên truyền thông nhưng lại đóng vai trò quan trọng trong hệ thống năng lượng, bắt đầu khai thác từ năm 98. Điểm chú ý là ngoài dầu, mỏ còn cung cấp lượng lớn khí. Lượng khí này được dẫn vào bờ để phục vụ các nhà máy điện và đạm, đặc biệt là khu vực Phú Mỹ. Điều này tạo ra một chuỗi giá trị hoàn chỉnh từ khai thác đến sản xuất điện năng và phân bón. Nếu bạch hổ mang lại nguồn thu trực tiếp cho ngân sách thì Rạng Đông đóng vai trò hậu phương, đảm bảo năng lượng cho sản xuất và đời sống. Nó giống như một nguồn điện âm thầm nhưng không thể thiếu, giúp duy trì hoạt động của cả nền kinh tế phía Nam. Nhìn lại toàn bộ bức tranh, có thể thấy ngành dầu khí Việt Nam đã đi qua một hành trình rất rõ ràng, từ bạch hổ, biểu tượng của thời kỳ bùng nổ, đến cụm sư tử và các mỏ khác duy trì sản lượng, và giờ đây là hải sư vàng, niềm hy vọng mới. Nhưng bao giờ thì Việt Nam không còn dầu mỏ để khai thác nữa? Bao giờ dầu khí của Việt Nam sẽ không dùng được nữa? Chúng ta còn đủ dùng cho đến ngày nào? Đây thực ra không có một con số cố định nào cả vì nó phụ thuộc vào 3 điều. Thứ nhất là trữ lượng còn lại, đương nhiên rồi, trong lòng đất còn những gì. Thứ hai là tốc độ khai thác, tức là một ngày sẽ đào lên, sẽ lấy đi bao nhiêu. Và thứ ba đó là khả năng tìm ra mỏ mới, liệu có bổ sung thêm tân binh nào hay không. Thì nếu nhìn vào cái xu hướng như hiện nay, có thể nói rằng Việt Nam đã đi qua cái thời kỳ dồi dào và đang bước vào giai đoạn khai thác phần còn lại, qua thời kỳ đỉnh cao phong độ rồi. Những cái mỏ lớn như là bạch hổ, Rạng Đông hay cụm sư tử đều đã vượt qua đỉnh, nghĩa là mỗi năm khai thác bây giờ sẽ ít hơn những năm trước đó. Nếu lấy một cách tính đơn giản, tổng trữ lượng dầu có thể thu hồi của Việt Nam hiện nay vào khoảng 600 đến 700 triệu tấn, tính cả đã khai thác và chưa khai thác. Trong khi chúng ta đã rút lên hơn 400 triệu tấn, tức là chúng ta đã dùng mất quá nửa rồi. Với sản lượng hiện nay dao động từ khoảng 8 đến 10 triệu tấn mỗi năm thì về lý thuyết, nguồn dầu trong nước duy trì được thêm khoảng 15 đến 25 năm nữa. Tuy nhiên, đây là con số lý tưởng vì thực tế sản lượng sẽ giảm dần theo thời gian và không giữ được mức ổn định. Một yếu tố khác đó là càng gần đến cái ngày cạn thì chi phí khai thác càng cao. Những mỏ dễ khai thác gần như đã được tận dụng hết, còn những cái mỏ còn lại thì nằm sâu hơn, xa bờ hơn hoặc có địa chất phức tạp hơn. Điều này khiến việc khai thác không chỉ phụ thuộc vào việc còn dầu hay không mà là đáng để khai thác hay không. Có những mỏ về lý thuyết vẫn còn dầu nhưng chi phí quá cao thì cũng chẳng ai dám đầu tư. Tuy nhiên, bức tranh không hoàn toàn u ám. Những phát hiện mới như hải sư vàng cho thấy tiềm năng dưới thềm lục địa Việt Nam vẫn chưa hết. Nếu trong 10 đến 20 năm tới tiếp tục tìm ra các mỏ dầu quy mô lớn, vòng đời dầu khí của Việt Nam có thể được kéo dài thêm đáng kể. Đây cũng là lý do Việt Nam vẫn đang hợp tác với các tập đoàn dầu khí quốc tế để thăm dò các khu vực mới. Tóm lại, nếu không có đột phá mới, dầu khí Việt Nam có thể đủ khai thác ở quy mô đáng kể thêm khoảng
2 đến 3 thập kỷ nữa, tức là đời chúng ta khả năng là vẫn thấy Việt Nam chưa hết dầu. Trong dài hạn, Việt Nam chắc chắn sẽ phải chuyển sang các nguồn năng lượng khác, bởi dầu mỏ dù nhiều đến đâu cũng vẫn là tài nguyên hữu hạn. Giả sử đời chúng ta chưa hết thì đời con cháu chúng ta chắc chắn nó sẽ hết. Cảm ơn đã dành sự quan tâm cho câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại trong các video kế tiếp. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.